Trời ơi Ricky, bắt con trùng ăn à? Tối rồi mà Ricky vẫn còn tìm kiếm thức ăn này mọi người. Nào nào cũng được Ricky. Còn lên cái đi, lên cái leo treo để mà tìm kiếm con trùng ở trên này. Nào ra kia. Phi ra. Chủ chòa, cao nhỉ? Leo cao nhỉ? Cao nhỉ? Leo cao nhỉ? Leo cao nhỉ? Có thức ăn trên đó không? Ricky